Hi everybody, welcome back to my channel. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Tiến, là hướng dẫn viên du lịch tiếng Anh. Tại video trước thì mình có chia sẻ với các bạn một vài thông tin cơ bản về Bảo tàng Hồ Chí Minh cũng như là bài nói của mình ở gian Long Trọng. Trong video này thì mình sẽ giới thiệu với các bạn phần thứ hai, đó là phần nói ở gian về 3 vấn đề chính. Thứ nhất đó là quá trình Pháp xâm lược Việt Nam, thứ hai là sự ra đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh, và thứ ba là bối cảnh của thế giới ở nửa cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20. Để nói qua một chút thì gian này là một trong những gian khó nhất tại Bảo tàng Hồ Chí Minh, bởi vì họ trưng bày rất nhiều những thành tựu về kinh tế, khoa học, chính trị, đặc biệt là hội họa. Nó đòi hỏi một người hướng dẫn viên phải nắm được khá là cơ bản về tình hình thế giới cũng như là những kiến thức cơ bản. Thực ra thì mình chỉ nắm được khoảng 70% kiến thức ở đây thôi. Nếu mà bạn nào biết thêm về những thông tin hay ho thì có thể chia sẻ cho mình để mình cùng nhau học tập. Đây cũng là một trong những cái lý do mà mình làm video này. Về vấn đề Pháp xâm lược Việt Nam thì mình thường nói ngắn gọn, đó là vào thế kỷ 19 thì Pháp phát triển chủ nghĩa thực dân ở một giai đoạn rất cần thị trường thuộc địa, và họ thấy là Việt Nam thì tài nguyên dồi dào với rất nhiều khoáng sản, với vị trí địa chính trị nữa, cho nên là họ đã quyết định là xâm lược Việt Nam. Cái mốc đầu tiên là năm 1858. Thì sau khoảng 30 năm xâm lược thì họ đã chiếm toàn bộ lãnh thổ của Việt Nam. Cuộc sống của người dân dưới thời Pháp thuộc thì rất là khổ cực, họ bị đàn áp, bị bóc lột rất là nặng nề. Có rất nhiều phong trào đã nổi lên nhưng hầu hết dẫn tới thất bại. Và trong cái bối cảnh rối ren đó thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ra đời. Vào ngày 19 tháng 5 năm 1890, cậu bé Nguyễn Sinh Cung, Nguyễn Tất Thành hay Hồ Chí Minh đã ra đời ở Nghệ An, là một tỉnh miền Trung của Việt Nam. Cậu sinh ra trong một gia đình có truyền thống giáo dục tốt. Người mẹ cậu là bà Hoàng Thị Loan, là một người nông dân chất phác, cống hiến hết mình lo cho gia đình và con cái. Bố của cậu đó là ông Nguyễn Sinh Sắc, là một vị quan của triều Nguyễn, là một thầy thuốc, có một nền tảng Hán học khá là tốt, cho nên đã truyền dạy cho Hồ Chí Minh cũng như là con cái, và gửi Hồ Chí Minh tới học ở trường Pháp để ông có một cái nền tảng giáo dục tốt. Thì có thể nhận thấy là từ bé thì Nguyễn Sinh Cung hay Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có một nền tảng giáo dục rất là tốt, được cho ăn học tử tế. Điều này là một điều rất là thuận lợi cho ông trong quá trình mà ông ra đi tìm đường cứu nước cũng như là quay trở về kháng chiến. Và ngoài ra thì cậu bé Nguyễn Sinh Cung còn có một người anh và một người chị. Hai người này thì tham gia tích cực trong phong trào kháng chiến chống Pháp. Điều này đã hun đúc cho cậu bé Nguyễn Sinh Cung một tinh thần yêu nước nồng nàn. Cậu rất là muốn làm gì đó cho dân tộc. Tuy nhiên là cậu đã nhìn thấy rất nhiều những cái sự thất bại của những người đi trước, cho nên là cậu đã nghĩ ra một con đường mới, đó là đi ra nước ngoài học tập, sau rồi quay lại để giải phóng Việt Nam. Và nước đầu tiên mà cậu chọn đó là nước Pháp. Chúng ta có thể nhìn thấy hình ảnh con tàu và sóng nước ở cái gian trưng bày để nói về chuyến đi của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong quá trình mà bôn ba tìm đường cứu nước. Để hiểu thêm về tình hình thế giới vào cuối thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20 thì xin kính mời quý vị và các bạn cùng ghé qua gian kế tiếp. Về cá nhân thì mình phải chia sẻ đó là gian này thì trưng bày tỷ thứ về thế giới, thì không thể nói hết được. Tuy nhiên là trong cái video này thì mình sẽ cố gắng đưa cho các bạn là một cái mớ thông tin. Nói chung là nó cũng không quá có gì là thú vị đâu, nhưng mà mình sẽ cố đưa thật nhiều để các bạn, nếu các bạn thích nói về cái gì hoặc là khách mà họ đến họ từ nước nào có thông tin liên quan thì các bạn có thể gán vào để cho họ có một cái cảm giác thân thuộc với cảm giác nhìn lại về thế giới. Ở cái gian đầu tiên khi bạn bước vào thì có thể bạn sẽ bị choáng ngợp bởi rất nhiều những hình ảnh, những khuôn mặt rất là lạ lẫm. Đó là của hình ảnh của các triết gia. Thực ra ban đầu mình cũng không biết là ông nào, nhưng sau quá trình tìm hiểu thì mình cũng biết một số ông. Thì có thể đầu tiên các bạn có thể thấy là ông Saint Simon hay gọi là Saint Simon, và ông Fourier là ông nói về chủ nghĩa xã hội không tưởng. Chủ nghĩa xã hội không tưởng là gì thì nó cũng đơn giản thôi, các bạn có thể lên Google để tìm hiểu đó. Và cái thứ hai đó là chủ nghĩa cộng sản thì có hai gương mặt tiêu biểu, đó là Karl Marx và Engels hoặc là Engels đó. Thì cái này cũng dễ thôi. Các bạn có thể, đây là những cái vị tiêu biểu của chủ nghĩa cộng sản, đấy là dẫn dắt những cái con đường cộng sản bà là. Và tiếp sau đó là Lenin, đó là người thực hiện hóa những cái lý thuyết cộng sản của hai ông kia đưa ra. Lenin là người nổi tiếng với cả phong trào Bolshevik, như là
cách mạng tháng 10 Nga. Bên cạnh đó thì còn trưng bày những bức tranh về cuộc cách mạng công xã Paris năm 1871 để nói về cuộc cách mạng xã hội đầu tiên. Thì nếu mà khách đến từ Pháp thì bạn có thể chia sẻ, nó lại rất là hay ho. Ở bên tay phải trưng bày đó là sự phát triển của khoa học công nghệ. Các bạn có thể quan sát được rất nhiều những dụng cụ cầm tay. Các bạn có thể nhìn thấy chiếc điện thoại đầu tiên của ông Bell, có thể nhìn thấy chiếc máy dệt đầu tiên của người Đức, hay là chiếc động cơ 4 kỳ đầu tiên. Có rất là nhiều những cái sự phát triển công nghệ ở đây, và nếu như là những người nào mà yêu thích về công nghệ thì mình có thể chú trọng vào cái phần này. Tiếp theo ở bên tay trái đó là thành tựu về lĩnh vực giải trí. Ở đây thì mình thường hay nói về danh hài nổi tiếng Charlie Chaplin với các vở kịch như là The Kid, The City Lights rất là nổi tiếng ngày xưa. Và nếu khách nào yêu thích hội họa thì mình có thể giới thiệu cho họ về bức tranh The Virgin, gọi là nàng trinh nữ của Klimt, một họa sĩ nổi tiếng người Áo. Thì nếu mà khách đến từ Áo hoặc đến từ châu Âu có niềm am thích hội họa thì bạn có thể hỏi họ là bạn có biết bức tranh The Kiss, bức tranh nổi tiếng nhất của Klimt không? Hoặc là khách đến từ Pháp thì mình có thể giới thiệu cho một họa sĩ người Pháp tên là Henri Rousseau. Thì ông này là theo trường phái nguyên thủy, tự học vẽ. Thì ông có rất là nhiều bức tranh nổi tiếng, trong đó thì có một bức tranh tên là Cô gái Bohemian đang ngủ. Cô này thì đang ngủ cầm một chiếc đàn ấy, thì có một con sư tử định đến để làm thịt cô, nhưng mà nhìn thấy cô ngủ ngon quá cho nên là đã bỏ qua không làm thịt cô nữa. Và tiếp theo đó là lĩnh vực về hàng hải, thì đây thì có trưng bày về con tàu Titanic, Jack and Rose. Nếu mà các bạn trẻ thì có thể nói về cái này, các bạn ấy sẽ rất là thích. Thêm nữa về lĩnh vực hóa học vật lý thì có một couple nổi tiếng, đó là Marie Curie và Pierre Curie. Hai vợ chồng này rất là nổi tiếng trong quá trình mà nghiên cứu về vật lý và hóa học. Thì họ đã phát hiện ra cái radiation, đó là cái gì nhỉ? Cái radiation là tia phóng xạ đó. Và bên cạnh đó khi mà đề cập đến vật lý thì không thể bỏ qua đó là Albert Einstein, một nhà vật lý gốc Đức. Ông nổi tiếng với thuyết tương đối và phương trình E bằng mc bình. Đó, cho những người mà thích am hiểu vật lý thì các bạn có thể nói thêm về những vấn đề này. Tiếp theo về giải trí thì có cái điệu nhảy can can, là một điệu nhảy rất là phổ biến ở ngày xưa ở Pháp. Các bạn có thể hỏi những người ví dụ như là 7-80 tuổi ấy, là có nhớ điệu nhảy can can không? Nếu không nhớ thì có xem phim Moulin Rouge không? Mà có cái điệu nhảy rất là hay, cái phim này rất là hay đó. Có Moulin Rouge kể về cái điệu nhảy can can và tình yêu của hai người đấy, nó giống như kiểu Jack and Rose trong Titanic ấy. Nếu các bạn thích có thể xem. Và tiếp sau nữa vẫn còn về hội họa, bạn ạ. Ở đây trưng bày rất là nhiều hội họa và có một tên tuổi nổi tiếng gọi là đình đám nhất của thế giới, đó là họa sĩ người Tây Ban Nha Pablo Picasso với trường phái Cubism, là trường phái lập thể. Ở đây có trưng bày cái bức tranh đầu tiên của ông, tức là 5 cô gái ở Avignon. Nếu các bạn có yêu thích về hội họa có thể nói thêm về cái trường phái lập thể như thế nào, và cha đẻ của nó là Pablo Picasso và một vài ông nữa, để nói về cái sự thành công của Pablo Picasso trên con đường nghệ thuật của ông. Và tiếp sau ở mảng văn học thì có trưng bày một số chân dung của một số nhà văn nổi tiếng thời bấy giờ. Ví dụ như là Jack London ở Việt Nam thì nổi tiếng với cả Tiếng gọi nơi hoang dã, hay Maxim Gorky với Thời thơ ấu, hoặc là tác giả người Nga Petrarch với Jevangel, hay có Ilya Ehrenburg với cái bài mà Lòng yêu nước, mà bắt nguồn từ những thứ nhỏ bé, cái gì mà mình học ở ngày xưa đó. Và tiếp sau nữa thì có trưng bày một cái mô hình chân tháp Eiffel, là một biểu tượng của Pháp lúc bấy giờ. Và có những cái bức ảnh để nói về thế giới, những cái cuộc sống đô thị xa hoa ở phương Tây với cả nước Mỹ, và nó đối lập với cả cuộc sống khổ cực của người Việt Nam lúc bấy giờ. Thì mình hay nói về ở Việt Nam thì rất là khổ sở, bị bóc lột, bao nhiêu tài nguyên thì họ mang sang Pháp hết. Và đây thì mình thường gắn với hình ảnh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, đó là vào năm 13 tuổi thì được gửi vào trường Pháp học. Ở đây thì họ dạy cho Chủ tịch Hồ Chí Minh là nước Pháp đến Việt Nam để mang nền văn minh, mang tự do, bình đẳng, bác ái. Nhưng mà thực tế thì mắt thấy tai nghe Chủ tịch Hồ Chí Minh thấy là hoàn toàn là ngược lại. Họ đàn áp Việt Nam, khiến cho Việt Nam ngày càng thống khổ hơn. Và đây cũng là một trong những lý do chính mà Hồ Chí Minh quyết định là đi sang Pháp đầu tiên để hiểu về nước của họ. Việt Nam thì mình thường có câu đó là biết địch biết ta thì trăm trận trăm thắng. Và vào năm 1911, ở độ tuổi 21, tức là tuổi thanh xuân đẹp vời vợi, thì Nguyễn Tất Thành đã lấy tên là anh Nguyễn Văn Ba ra đi tìm đường cứu nước trên con tàu La Toussaint-Terreville. Anh với hai bàn tay trắng, anh ra đi để với một hoài bão to lớn
thì học hỏi, sau đó về để giải phóng dân tộc. Và để xem những gì xảy đến trên con đường cứu quốc đầy gian nan của Nguyễn Tất Thành thì xin mời quý vị và các bạn cùng ghé qua gian chuyên đề thứ 2. Và đó là những thông tin về thế giới ở gian này. Thực ra thì còn rất nhiều nữa, ví dụ như là về tia röntgen cũng có trưng bày này, hay là về cuộc chiến tranh Nga-Nhật cũng có này, hay là về hội nghị Versailles sau Thế chiến thứ nhất là cũng có này, hay là có rất là nhiều thứ luôn đấy. Mình bây giờ cũng không thể nhớ được hết đấy, bởi vì mình cũng không hay nói, nhưng mà mình thường bây giờ mình sẽ điểm qua những thứ mà mình nên nói nhé. Đầu tiên là mình vào thì mình sẽ giới thiệu về các Marx, Engels, Lenin, đấy là những gương mặt tiêu biểu của chủ nghĩa cộng sản và cách mạng Bolshevik. Tiếp theo ở bên tay phải mình sẽ giới thiệu về thành tựu công nghệ. Mình có điện thoại đầu tiên này, máy dệt ở Đức này, hay là những cái súng ở giai đoạn nội chiến của Mỹ này. Còn về lĩnh vực giải trí thì mình sẽ giới thiệu về Charles Chaplin này, thước phim đầu tiên ở New York này, hay là về tranh của Klimt, về tranh của Henry Rousseau này, về con tàu Titanic này, về couple Marie Curie và Pierre Curie này, về anh Albert Einstein này, một chút về Pablo Picasso này, và giới thiệu về cái chân của tháp Eiffel này. Từ đấy thì gợi về Chủ tịch Hồ Chí Minh và lý do ra đi tìm đường cứu nước. Một cái nữa mình tí nữa quên, đó là cái bố trí ở trong gian này, đó là bố trí bằng các nhà kính lấp lánh, cũng như là cái con đường mình di chuyển thì nó không thẳng mà nó rích rắc, nó lòng vòng. Để đây là cái ý nghĩa, đó là miêu tả cái sự biến động của tình hình thế giới lúc bấy giờ. Cái này ý nghĩa rất là hay ở trong bảo tàng. Và bây giờ thì để thực tế hơn thì mình sẽ nói một bản demo của mình bằng tiếng Anh ở cái gian này để bạn có thể tham khảo. Hi everybody, in this corner I would love to share with you some information about the invasion of French in Vietnam, the birth of Ho Chi Minh, and the situation of the world at that time. Well, first of all, let's talk about the invasion of French in Vietnam. In the late 19th century, French emperor was very powerful. They were in need of a great amount of raw materials. They found out Vietnam contained the very rich natural resources and geopolitical situation. Therefore, they decided to invade Vietnam in 1858. After 30 years invading Vietnam, they succeeded. They controlled all the territories of Vietnam and made Vietnam become their colony. They erected Vietnamese king government, but it was just a puppet government with no real power. The Vietnamese civilians at that time were suppressed brutally. Many people wanted to rise up, but most of them came into failure. So at the very chaotic context, Nguyễn Sinh Cung, Nguyễn Tất Thành, or Ho Chi Minh was born in 1890. He was born in Nghệ An, a province in the central part of Vietnam. Nguyễn Sinh Cung came from a well-educated family. His mother, Hoàng Thị Loan, was a farmer, devoted her life for the family and the children. His father, Nguyễn Sinh Sắc, a mandarin in the imperial court and also a medicine man. He had a great knowledge of Confucianism, and he taught Nguyễn Sinh Cung Chinese and sent him to French school to learn. So we can say that from a very young child, Ho Chi Minh had adopted a very good environment of learning, which helped him a lot in the future. On top of that, Ho Chi Minh got two elder siblings who participated in many patriotic movements. He had a great sense of patriotism, really wanted to do something for Vietnam, but at that time he witnessed many failures from the previous people in the past. So he wanted to do another way, go abroad to learn and then come back to save Vietnam. To know more about the situation of France and the world at that time, I would like to introduce you to visit the special hall. This area shows you the achievements of many fields of the world from the late 19th century until the early 20th century. First, about philosophy, we can see some portraits of Karl Marx, Engels, and Lenin. Lenin was the leader of the Bolshevik Revolution or October Revolution. And on the right side, you can see some achievements of technology at that time, with many manual tools, the first telephone, the first power loom, and many weapons and guns from the Civil War in the US.
And with the field of entertainment, I want to ask you, who is this man? Charlie Chaplin, right? A very famous comic actor at that time, with some films like The Kid or The City Light. And if you're interested in art, I would love to share with you a very beautiful painting called The Virgin by Klimt, a prominent Austrian artist. If you love him, I think you might know another masterpiece of him called The Kids, right? With the field of chemistry and physics, I want to introduce you a couple, Marie Curie and Pierre Curie, who was famous for discovering radiation. And as I know, Marie Curie got 2 Nobel Prizes in her life. And the next artist I would like to introduce you is Pablo Picasso, the most famous artist over the world. And here we show you his painting called Five Ladies in Avignon. He was famous for his first painting of Cubism. In front of us now is a model of Eiffel Tower, which was considered as the symbol of France at the time. And also we can see some images of the urban life in the US and European countries, which appeared very modern and well developed. It's very different from the life in Vietnam at that time, were very poor and were exploited severely. You know, in World War I, many Vietnamese people were sent to the battlefields in Europe to die for France. But you know, the French, they said that the reason why they appeared in Vietnam was they just want to bring the civilization to Vietnam, like liberty, fraternity, and equality. But in fact, it turned out totally wrong. They suppressed our nation, our people. And so Ho Chi Minh was very frustrated about that. That was one of the reasons why he wanted to go to France first on his journey. In 1911, at the age of 21, Nguyễn Tất Thành or Ho Chi Minh went abroad to fight a way to save Vietnam. Firstly, he worked as the cook's helper under the French steamer. To know what happened in his journey, please follow me to the next corner. Hi everybody, welcome back again. Và đó là bài mình nói ở trong bảo tàng. Thì thực ra là khá là lâu rồi, cũng phải đến gần nửa năm rồi mình chưa nói, cũng là bởi vì dịch Covid nữa, cho nên là bài nói của mình nó vẫn còn rất là nhiều ấp ống, nhưng mà nếu mà tập nhiều thêm thì nó sẽ trôi chảy hơn. Thì mình hy vọng là các bạn có thể tham khảo được một số ý để các bạn có thể nói ở trong bảo tàng. Và nếu các bạn cảm thấy video này bổ ích thì có thể like, share để giúp mình có thêm nhiều động lực để ra những video sau. Cảm ơn và chào tạm biệt các bạn. Bye bye, see you the best.